Chào mừng anh em quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn đi tìm câu trả lời cho một câu hỏi, đó là sử dụng nhớt nào là tốt nhất. Câu trả lời muôn thuở đó chính là phù hợp nhất sẽ là tốt. Vậy thì làm sao để biết nhớt nào phù hợp cho những anh em đi xe hai cầu, vận hành trong những điều kiện khó khăn như là off-road, cường độ cao, vận hành liên tục ở cường độ cao, hoặc là trong những dịp Tết anh em chúng ta đi phượt vận hành liên tục từ sáng đến chiều. Và một trong những cách tuyệt vời nhất để tìm được loại nhớt phù hợp với xe của mình đó chính là tra cứu trực tiếp trên trang web chính thức của một hãng sản xuất nhớt. Và lần này mình sẽ check out trên hãng nhớt Amsoil. Đầu tiên anh em sẽ vào trang web amsoil.com. Tại đây chúng ta sẽ có rất là nhiều những loại hình phương tiện giao thông mà hãng này có cung cấp chất bôi trơn. Chúng ta sẽ chọn vào phương tiện là xe hơi. Anh em nhấp vào biểu tượng xe hơi ở bên trái, ngoài cùng bên trái. Sau đó màn hình sẽ dẫn đưa chúng ta đến những năm sản xuất. Trong những năm sản xuất này không có thì anh em sẽ nhấp vào tiếp tục để sổ toàn bộ những năm sản xuất. Anh em sẽ chọn mình đang demo cho chiếc xe Suzuki Vitara tương đương với đời 1997, mình sẽ chọn vào 1997. Sau đó mình chọn vào Suzuki, chọn hãng xe. Các xe khác anh em cũng có thể thao tác tương tự. Sau đó mình chọn vào Silent Kit. Mình chọn vào Silent Kit để hiện ra tất cả những loại nhớt hỗ trợ cho dòng xe này. Tại đây thì ở thị trường Mỹ thì Silent Kit nó có hai phiên bản động cơ, đó là 1.6 và 1.8 lít. Thì mình chọn 1.6 lít, đó chính là tương đương với xe Vitara ở Việt Nam. Rồi, sau khi mình chọn đến đây thì hãng nhớt họ sẽ có cho mình 3 lựa chọn. 3 lựa chọn ở đây, anh em có thể thấy rõ là 3 lựa chọn. 3 lựa chọn này nó đều có một cấp nhớt, đó là 5 V kép 30. Thì cái con số ở trước chữ V kép thì mình không cần quan tâm, mình chỉ cần quan tâm số sau là 30. Có nghĩa là khẳng định rằng hãng khuyến cáo mình sử dụng nhớt 30. Và 3 cái loại nhớt ở đây là 3 cấp nhớt khác nhau, từ thấp đến cao. Nó giống như là hàng phụ tùng của anh em, có hàng OEM, hàng hiệu suất vừa và hàng hiệu suất cao. Thì nhớt cũng vậy, tương đương 3 cấp nhớt. Đây là 3 cấp bảo vệ khác nhau. Tí nữa mình sẽ đi vào chi tiết từng cái cho anh em xem. Thì ở đây nó có 3 dòng. Một là dòng OEM, hai là dòng XL và ba là dòng Signal. Dòng Signal là dòng cao cấp nhất. Cái dòng OEM thì cái tuổi thọ bảo vệ của nó rơi vào tầm cỡ 15.000 cây số. Cái dòng thứ hai đó dòng XL thì khả năng bảo vệ của nó là 12.000 mai. 12.000 mai thì nó rơi vào tầm cỡ 20.000 km. Và cái dòng Signal thì nó là 24.000 mai, thì nó tròn trèm đâu đó nó phải tầm cỡ 40 đến 45.000 km. Là một sự vượt trội mà tất cả các hãng nhớt khác khó có thể theo đuổi kịp. Ở đây mình có thể tham khảo rất nhiều những thông số. Hãng Amsoil cung cấp cho mình rất nhiều những thông số. Ngoài những cái nhớt về động cơ, còn có nhớt bôi trơn về hộp số, nhớt bôi trơn về nước làm mát, rất nhiều thông số. Và họ cung cấp luôn cả những cái lực siết khi mà mình thay thế những cái này. Thậm chí là họ cung cấp luôn cả cái lọc nhớt ở đây. Đó, rất là tuyệt vời. Ở đây mình đang demo cho xe Vitara. Các dòng xe khác thì anh em cũng có thể làm tương tự. Ở cái trang web amsoil.com này mình sẽ để ở link bên dưới. Anh em có thể vào trực tiếp đó để mình check out, mình tìm được cái thông số nhớt chuẩn cho xe của mình. Còn vấn đề mua thì mình có thể mua ngay tại ở Việt Nam. Đã có mua bán tại Việt Nam ở đây. Hàng chính hãng Amsoil, được nhập khẩu chính hãng, nên anh em hoàn toàn có thể yên tâm về chất lượng. Và bây giờ mình đang trên tay chai nhớt Amsoil dòng OEM, dùng cho những dòng xe hiệu suất cao, những dòng xe chạy liên tục, hoạt động cường độ cao. Chai nhớt này có điều gì đặc biệt? Có hai điều đặc biệt. Một, đó là nó có khả năng bảo vệ cao hơn 47% so với tiêu chuẩn của hãng, để giúp
đó là hãng sản xuất xe, cụ thể là hãng GM. Tại vì dòng nhớt này chuyên bán ở Mỹ cho nên họ lấy một cái tiêu chuẩn cao nhất ở Mỹ, một cái hãng xe lớn nhất ở Mỹ đó là hãng GM, General Motors. Và điều đặc biệt thứ hai đó là chai nhớt này nó có khả năng triệt tiêu cái hiện tượng nổ trước khi đánh lửa, có nghĩa là hiện tượng kích nổ trước khi bị đánh lửa. Thì đối với những xe hiệu suất cao, khi mà mình hoạt động trong một cường độ liên tục, cường độ cao và hoạt động thời gian dài, thì cái nhiệt độ động cơ nó sẽ bị đẩy lên cao. Và khi mà nhiệt độ đẩy lên cao đến một cái ngưỡng nào đó thì có khả năng tự cháy và không cần phải đánh lửa. Thì khi mà sử dụng nhớt này thì sẽ triệt tiêu hoàn toàn được hiện tượng đó. Khi mà một động cơ bị cháy trước khi đánh lửa thì nó rất là yếu và nó sẽ không phát huy hết cái hiệu suất của động cơ. Chính vì vậy đây là dòng nhớt dùng cho những xe hoạt động với cường độ cao là vậy. Nói về cấp nhớt thì đây là dòng nhớt có cái cấp nhớt cao nhất hiện nay, đó là cấp nhớt SN+ và cấp nhớt SB. Thì anh em nào muốn biết thêm về cái này thì có thể search Google ha. Và trên thực tế trải nghiệm á, khi mà mình sử dụng, mình làm cái video clip này thì chai nhớt này mình đã đổ lên xe được tầm cỡ 2 tuần. Trong 2 tuần đó mình thử nghiệm thì cái xe mình nó thực sự là khác biệt. Mình đã trải nghiệm qua các điều kiện khác nhau, ví dụ như điều kiện chạy ngắn, chạy đường phố, và điều kiện chạy dài, chạy cao tốc, và kể cả là đi địa hình hơi khó một tí. Thì rất là cảm nhận là rất là ưng ý cái nhớt này. Có nghĩa là xe mình nó rất nhẹ máy, đạp là có, và đặc biệt nó rất là êm. Mặc dù là nhớt 30, mình không biết là cái nhớt này họ có một cái loại phụ gia gì đó rất là đặc biệt, mình chạy nó rất là êm máy luôn. Ở trên những cái xe đời cũ thì có một số anh em thường sử dụng nhớt đặc hơn, mục đích là khi mà sử dụng nhớt đặc thì nghe nó êm hơn. Và khi mà sử dụng nhớt 30 thì nó không được êm bằng nhớt 40. Tuy nhiên đối với cái chai nhớt Amsoil này thì nó lại là một điều hoàn toàn khác. Mặc dù nó đúng là nhớt 30 nhưng mà nó cực kỳ êm luôn, mình không hề cảm nhận được cái tiếng động cơ. Và trước đây trước khi mà mình sử dụng chai nhớt Amsoil này thì mình sử dụng nhớt của Liqui Moly, cũng là dòng nhớt tổng hợp toàn phần. Nhưng mà cái chai nhớt Liqui Moly thì nó không cho được cái cảm giác êm, mặc dù cái độ vọt xe, độ nhẹ xe thì nó vẫn có. Ngoài ra mình có dùng qua nhớt Mannoy, cũng là nhớt tổng hợp toàn phần của Đức. Độ vọt thì nó cũng có nhưng mà êm thì không thể bằng cái nhớt Amsoil này luôn. Trước đây mình cũng đã có dùng qua nhớt của Đức mà anh em cũng khá tin tưởng, đó là nhớt của Wurm, cái loa màu đỏ đỏ đó. Thì nó cũng cho cái độ vọt cũng khá tốt, nhưng mà độ êm xe thì hầu như là cũng không bằng nhớt Amsoil. Mình không hiểu là cái công nghệ của thằng Amsoil này nó có một công nghệ gì đặc biệt. Mặc dù cái dòng OM là dòng thấp nhất trong cái nhớt 30 mà nãy giờ mình review thì thời gian tới chắc có lẽ là mình sẽ tiếp tục sử dụng trải nghiệm hai dòng còn lại để mà mình thấy được cái sự khác biệt gì nhiều hay không. Về mặt độ bảo vệ về khả năng bảo vệ thì cái dòng OM này nó sẽ cho khả năng bảo vệ đâu đó tầm cỡ 10 đến 15.000 cây số nha. Còn có một dòng cao hơn dòng OM này, đó là dòng XL, thì nó cho khả năng bảo vệ là 12.000 mai. 12.000 mai thì đâu đó tầm cỡ 20.000 cây. Và có một dòng cao cấp nhất đó là dòng Signal, thì nó cho khả năng bảo vệ là 24.000 mai. Thì có lẽ là trong thời gian tới mình sẽ tiếp tục trải nghiệm qua hai dòng nhớt kia và mình sẽ có cập nhật cho anh em sau. Nếu anh em muốn trải nghiệm dòng nhớt này thì mình để link ở bên dưới nhé, anh em có thể trải nghiệm. Anh em nên trải nghiệm qua một lần, rất là tuyệt vời. Kể cả nhớt xe hơi và xe máy Amsoil cực kỳ tuyệt vời luôn.